Thiên Vi ơi, Thiên Vi. Bà đã bảo rồi, Thiên Vi thôi đây cho đi. Bà ơi, bà cho cháu gặp Thiên Vi đi bà. Nó không ở đây là nó không ở đây, đi chỗ khác là chị. Mình sẽ không để cho bà già và con Thiên Vi này yên được đâu. Mình sẽ còn quay lại tìm. Để làm xong rồi đấy Phúc ạ. Dạ. Để cô ra, cô với Phúc ra kia chọn xem chỗ nào có quả già thì cô cháu mình thu hoạch nhá. Dạ. Những quả này còn hơi non Phúc ạ. Dạ. Cho cháu mình ra kia xem. Vâng. Quả. Dạ. Nhìn thấy những quả này bao giờ chưa? Chưa ạ. Em chưa qua đây chưa? Cái này là chưa có một quả màu trắng. Dạ. Lên phần trắng thì là già đấy Phúc ạ. Dạ. Thơm lắm Phúc ạ. Quả này thơm quá. Cô ngửi thử này thơm không? Cô Thương Vi ơi, quả này thơm quá. Để cô Quả coi này tốt thật nhỉ. để cô làm thành nhỉ nhá. Vâng. Cô cất vào gùi xong hai cô cháu mình lại đi hái tiếp nhá. Dạ. Đi ra kia đi cô ạ. Dạ. Cần giúp cô ạ. Thôi nó hơi nặng Phúc ạ, để cô cầm nhé. Dạ. Đi con cháu mình mang ra gùi thôi. Mang ra Vâng. gùi xong là sẽ đi hái tiếp nhé. Dạ. Đi thu hoạch với cô vui không? Có ạ. Cô sẽ mang gùi ra kia để tìm những quả già để hái nhé. Dạ. Kia có nhỉ? Dạ. Cô Thương Vi ơi, những quả còn xanh này có ăn được không ạ? Nhiều là kết quả của quả này nhiều. Dạ.
thu hoạch với cô không? Có. Cô xin đi hỏi quả chưa? Nhưng quả đá. Không đếm được thu hoạch được mấy quả mà này. 1, 2, 3, 4. Đúng rồi, ở đây có 4 quả đấy. Cô cháu mình tay gùi xuống để hái chỗ này nữa nhé. Dạ. Hái quả này trước này Thu ơi. Dạ. Quả này đẹp quá. Cô sẽ hái hai quả này nhé Phúc nhé. Dạ. Phúc ơi, để cô cho vào gùi nào. Dạ. Phúc đang chơi cái gì đấy? Dạ. Đây chơi này. Còn hai quả nữa là đầy gùi rồi đấy Phúc ạ. Dạ. Mình thu hoạch đầy gùi xong mình lại mang ra chợ bán nhé. Dạ. Thôi thôi để cô đi hái. Dạ. Cô xin đi hỏi quả này to quá. Quả này to lắm Phúc ạ. Dạ. Cô hái nốt quả này nữa là đủ rồi đấy. Dạ. Có ạ. Vâng. Khá là nặng đấy Phúc ạ. Dạ. Cô cháu mình đi thôi. Vâng. Chắc mua một dẻo nữa là đến chợ rồi đấy. Dạ. Không chưa? Đây xong chưa? Xong rồi á. Nhanh lên. Anh ơi, anh cho người ở đây một lát nhá. Em ngồi đi. Anh cháu mình ngồi ở đây nhé. Ôi, không mua bí đi ạ. Bí ra cháu. Dạ vâng ạ. Bí này ngon lắm cô ạ. Còn có khô quả. Cô chọn quả nào? Ăn kia đi ạ.
Cô ơi mua bí ạ. Cô ơi, con mua bí giúp cháu đi ạ. Mỗi quả bao nhiêu tiền? Quả to thì 30, quả bé cháu bán 10.000 thôi ạ. Bán cho tôi 2 quả. Bà ơi, bà mua bí đi ạ. Bí này cô Trương Phi vừa hái tươi lắm ạ. Bà mua Bán giúp cho bà cháu. 2 quả. Cô mua giúp cháu 2 quả nhá. Để cháu lấy túi ạ. Cô ơi, quả này của cô 30.000 ạ. Cô kể tiền. Cháu Bán xin. cho cô 2 quả này. Quả này già ngon lắm. Cháu cảm ơn cô nhé. Bí này ngon nhỉ? Vâng, thơm lắm cô ạ. Cô cháu ạ. Đây thì chào. Hai mẹ con nhá, con đi đây. Cô 2 quả. Vâng. Cái quả này là 60.000. Cô dùng Nói chung là cái mận này để hay héo nó còn ngọt hơn cái lúc mình vừa lấy về, nó không có cái độ chát chát này. Cháu xin cô ạ. Cháu cảm ơn cô nhé. Cô cảm ơn bà đi con. Con cảm ơn bà. Ok. Cô ngoan quá. Cô ơi, cô mua bí giúp cháu đi ạ. Bí bán thế nào đâu? Quả bé này thì 10.000, quả to thì 30.000 cô ạ. Quả to. Bí này mang về nấu canh ngon lắm đấy cô ạ. Vâng. Thơm lắm cô ạ. Có cô 30.000. Đợi cháu bảo lại. Cô ơi, cháu gửi lại cô ạ. Cháu cảm ơn cô ạ. Cô về nhé, Ngoan cháu quá. cảm ơn cô ạ. Mua bí này em, bán bí này em. Vâng, em bán bí anh ạ. Bán như nào đấy? Em bán 30.000, quả bé này 10.000. Thế anh đi cho nhé. Vâng. Cho anh đi. Bí này thơm lắm anh ạ. Vâng. Vậy nhá. Dạ, con chào chú ạ. Cô Trương Vi ơi, vậy là mình sắp bán hết bí rồi. Mình bán quả này nữa là hết rồi Phúc ạ. Dạ, Quả bé này tí nữa chắc là cô cháu mình mang về, xong là tối nay hay cô cháu mình ăn. dạ. Bí này bán này. Chú ơi, mua bí này đi. Bí này ngon lắm. Cảm ơn anh nhá. Con cảm ơn chú ạ. Cô Trương Vi ơi, vậy là mình bán hết rồi. Còn quả này mình sẽ mang về ăn nhé. Dạ. Vâng. Đây để cô kẹp ở đây. Cô cứ thử nhé. Dạ. Cô cháu mình đi mua một ít thức ăn về để cô cháu mình ăn. Anh ơi, cảm ơn anh về đi ạ. Cháu cảm ơn chú ạ. Vâng. Mua với xương cái thịt nào? Trời ơi. Cô bán cho cháu thôi. Để ăn nhớ như nhau. Cũng cái hạnh của cháu. Quả 35.000 cho. Có cái này không? Đây của đây. Cô ơi, cháu gửi cô ạ. Xin nhá. Cô ơi, Phúc cho vào ngồi giúp cô. Cháu về
cô ơi. Rồi con ủng hộ cô nhá. Dạ cô ạ. Cảm ơn nhá. Không cô mua đi nhiều nhé. Trời ơi bao nhiêu tiền một cốc mua nhiều đấy ạ? Chị đi nhé. Khát nước không con? Dạ. Đợi một lát cô kia cô ấy sẽ bình nó ba. Dạ. Đây của em. Đây con cầm. Hai bao có đi rồi không? Cầm cầm. Xin nhé. Nước miếng này ngọt nhỉ? Vâng. Cô Trung Chi ơi, nước miếng này ngọt quá. Ngon nhỉ không nhỉ? Dạ. Ngon đi. Mình qua chỗ nhà bà của Long Thiên View xem nó có ổn định không. Hôm nay mày đừng để tao gặp mày đây, nhưng mày không yên với tao đấy. Mình sẽ phải nghĩ là cách khác, chứ bây giờ mà mình lên mình hỏi trực tiếp bà tìm Ngôn Thiên Vi, bà sẽ giấu vì bà rất thương Ngôn Thiên Vi. Thôi mình cứ lên mình chơi với bà rồi mình sẽ tìm cách để bà chỉ ra cho mình con đường gì nữa thôi. Bà ơi, bà ơi, bà nhà bà ơi, bà ơi, bà ơi, Ơi, ai đây? bà, cháu chồng Thiên Vi đây bà. Cháu đến đây làm gì? Con tiện qua đây thì con lên bà chơi, dạo này bà khỏe không bà? Bạn bình thường thôi. Bà ơi bà, thế Thiên Vi đâu rồi bà?
Sao lại hỏi bà về Thiên Vi? Thiên Vi là vợ của cháu, vợ chồng cháu đi đâu ai đi đâu phải biết chứ. À, cô ấy nói với con là cô ấy về thăm bà ạ. Thế Thiên Vi đâu rồi ạ? Có thấy nó đến đây đâu? À, chả là cháu cũng chẳng giấu gì bà. Đấy thì là hôm mà Thiên Vi xuất ngũ trở về thì cô ấy cũng có hiểu nhầm cháu chút chuyện. Thì cô ấy bỏ đi thì cháu hôm nay qua trước tiên là thăm bà, xong là xem Thiên Vi có ở đây không thì để cháu xin lỗi rồi đón cô ấy về ạ. Bà không thấy Thiên Vi nó về đây đâu. Thế cháu ngồi đây để bà nó cúng nhé. Vâng bà. Chắc là bà ấy biết chuyện mình với con Thiên Vi rồi. Chắc chắn là con Thiên Vi nó sẽ về đấy. Mà bà lại giấu mình. Mình chắc chắn con Thiên Vi nó ở đây rồi. Vì tiền mình đã lấy hết rồi. Nó không còn chỗ nào để đi cả. Mình phải tìm cách nói thật khéo để cho bà chỉ ra chỗ con Thiên Vi. Cháu uống nước đi. Vâng, con cháu xin bà. Cháu mời bà uống nước ạ. Cháu uống nước đi. Thế hai đứa có chuyện gì mà Thiên Vi nó phải bỏ đi? Cũng chẳng có chuyện gì đâu bà. Thì cô ấy chỉ hiểu nhầm cháu chút chuyện thôi. Mà cô ấy có ở đây không hả bà? Không, bà không thấy nó ở đây đâu. Bà thấy họ nghe nói bảo là Thiên Vi thì đi lính, còn cháu ở nhà thì bồ bịch cưới vợ, còn có cả con riêng nữa phải không? Sao bà lại nghe ai nói? Cháu làm gì có chuyện đấy đâu bà. Cháu vẫn rất tốt chứ cháu không có chuyện đấy đâu bà. Bà nghe ai nói vậy ạ? Bà thấy họ đồn thổi như thế đấy. Người ta cứ đồn thổi xấu về cháu chứ thật ra là cháu rất thương Thiên Vi, không có chuyện đấy đâu bà. Đấy chỉ là người ta đồn thổi vậy thôi. Chứ còn thật ra Thiên Vi cũng đi phục vụ cho đất nước. 10 năm nay cháu ở nhà cháu vẫn lo toan chăm sóc nhà cửa. Chứ không có chuyện là cháu phản bội Thiên Vi đâu bà. 10 năm nay cháu chờ Thiên Vi trở về để đoàn tụ. Chứ không có chuyện là cháu đuổi cô đấy đi đâu bà. Thiên Vi nó không đến đây đâu. Biết nó đi đâu thì cháu đi mà tìm. Thế cháu thấy mọi người bảo là Thiên Vi về đây ở với bà mà. Thế Thiên Vi đâu rồi, bà cho cháu gặp Thiên Vi đi ạ. Bà không thấy Thiên Vi nó về đây đâu. Nhưng cái chuyện mà cháu có vợ hai với lại có con riêng thì có thật không? Cháu cứ nói thật với bà đi. Không có chuyện đấy đâu bà. Thế có phải Thiên Vi về đây nói chuyện với bà không ạ? Thế Thiên Vi đâu rồi, bà gọi Thiên Vi cho cháu gặp cô ấy đi. Chứ chuyện không có như vậy đâu bà. Phải Thiên Vi ở đây không bà? Thiên Vi! Thiên Vi ơi! Em đâu, ra đây nói chuyện với anh, Thiên Vi! Thiên Vi! Bà đã bảo nó không ở đây rồi. Phải tìm nó làm gì nữa. Thế Thiên Vi ở đâu? Bà giấu Thiên Vi ở đâu rồi? Bà không giấu ở đâu cả. Bà gọi Thiên Vi ra gặp cháu đi bà ơi. Bà đã bảo rồi Thiên Vi nó không ở đây. Cháu chắc chắn Thiên Vi ở đây. Chứ cô đấy còn chỗ nào để đi nữa đâu. Bà bảo Thiên Vi ra gặp cháu đi ạ. Tôi đã bảo là Thiên Vi không ở đây rồi. Cậu đi chỗ khác mà tìm đi. Thiên Vi! Thiên Vi! Em ở đâu, ra đây nói chuyện với anh. Thiên Vi! Bà gọi Thiên Vi ra đây đi bà. Thiên Vi! Thiên Vi ơi! Thiên Vi! Bà đã bảo rồi. Thiên Vi không ở đây, cháu đi chỗ Bà ơi, khác. bà cho cháu gặp Thiên Vi đi bà. Nó không ở đây là nó không ở đây. Đi chỗ khác mà tìm. Cháu đã phản bội nói rồi. Không tìm nó ở đây nữa. Đi tìm chỗ khác đi mà tìm.
Thiên Vi ra gặp anh ấy Thiên Vi. Bà đã bảo rồi, nó không ở đây, Thiên Vi không ở đây, phản bội nó rồi. Thiên Vi ơi, ra gặp anh đi Thiên Vi. Đi cho con. Bà ơi, bà cho cháu gặp cô đấy bà. Nó bảo nó không Bà ở cho đây cháu mà gặp lại Thiên Vi đi ạ. nó không ở đây rồi tìm cái gì, chờ cái gì nữa. Để cháu xin lỗi cô đấy chứ cô ấy hiểu nhầm cháu, bà cho cháu gặp Thiên Vi đi. Nhưng mà nó không ở đây. Thiên Vi ơi, Thiên Vi. Thôi, Thiên Vi nó không ở đây đâu, cháu đi về đi. Đi về đi. Bà cho cháu gặp Thiên Vi đi bà. Thiên Vi không ở đây đâu, đi về đi. Bà, Thiên Vi. Thiên Vi. Mình chắc chắn con Thiên Vi nó ở đây. Mình sẽ không để cho bà già và con Thiên Vi yên được đâu. Mình sẽ còn quay lại tìm. Không phải đây ngồi đợi cô mang gùi lên nhạc đất đã nhé. Dạ vâng ạ. Vào một cửa nhà gùi đã. Dạ vâng. Dạ vâng. Mà lát cho nó cuối nó không ăn nhé. Dạ. Lần cuối không ăn. Dạ vâng. Dạ. Cô bác cô ăn nhé. Dạ vâng. Chuối ngon không Phúc? Dạ. Chuối này mà dán bánh thì chắc là sẽ ngon lắm đây. Dạ. Xong rồi cô cháu mình nghỉ một lát. Mình sẽ chuẩn bị gỗ để làm kệ ở đây Phúc ạ. Dạ vâng. Làm một cái dáng kệ ở đằng sau này rồi thì để đồ cho họ. Dạ. Cô ơi, nhìn cây hoa đấy Phúc này. Dạ. Kia nó nở nhiều hoa quá. Dạ vâng.
Cô ngồi đây chơi nhá, để con đi lấy gỗ rồi để chị làm nhé. Vâng. Con đi về rồi ạ. Ngồi đấy chơi thôi nhá. Con đi về. Có cần con đi gì không? Không không ạ. Cái này hơi nặng thế nên là nếu cô tự làm được rồi. Dạ vâng. Cô xếp cho học vào đây xong rồi mới làm được nhé. Dạ. Này là cũng lần đủ rồi đấy cô ạ. Dạ vâng. Bây giờ cô vào này cô đã cô ạ. Dạ vâng ạ. Em sắp về cầm dấu tay kia giúp cô. Thôi được rồi. Để cô vào bên trên này. Cô bỏ ra được không? Cô cần con giúp không? Không cần đâu cô ạ. Dạ. Cô vào tấm ván này cô ạ. Dạ. Để con giúp con. Cô giúp ạ. Cái này rất là vừa rồi đấy. Dạ. Giữ tấm này cho cô trước nhé. Dạ vâng ạ. Con sợ ạ. Cô để đây. Cô sẽ vào đây. Không giữ cô nhá. Dạ vâng.
cô nha. Dạ vâng ạ. Đừng rủ dậy cô ạ. Dạ. Thôi cô đi lên nhà chơi đi để cô làm nốt nhé. Dạ vâng ạ. Đi lên nhà xong rồi lấy đồ chơi ra chơi nhé. Dạ vâng. Đi đi. Cô Trương Chi ơi, cô sắp xong chưa ạ? Cô làm sắp xong rồi, Phúc cứ ở đấy chơi cho mát nha. Dạ vâng ạ. Lúc nào cô xong thì cô ra chơi với Phúc. Dạ vâng.
cũng đóng xong chiếc kệ rồi. Mình sẽ gọi Phúc xuống đây, hai cô cháu cùng nhau xếp đồ lên. Chắc thằng bé sẽ vui lắm đây. Phúc ơi, Dạ, cô làm xong rồi này, Phúc cầm ô tô xuống đây với cô. dạ vâng ạ. Bây giờ Phúc sẽ để ô tô. Để ô tô ở ngăn nào Phúc sẽ đâm đến cái tầm này nhé. Con để bên này à? Này vừa để Phúc để luôn. Bây giờ chơi xong Phúc sẽ cắt lên đây nhá. Dạ vâng. Cắt lên trên đường vạch. Cô Thương Vi ơi, cô giỏi quá. Cái gì cô cũng làm được. Sau này Phúc lớn lên, Phúc lớn như cô thì Phúc cũng sẽ biết làm hết Phúc ạ. Dạ vâng. Bây giờ Phúc chơi ở đây, cô sẽ đi lên nhà để dọn đồ xuống đây nhá. Dạ vâng ạ. Để cô đi lấy đồ xuống, để hai cô cháu mình cùng nhau xếp. Dạ vâng. Thích quá, từ giờ mình có chỗ để ô tô và máy xúc rồi. Dọn này thì mình sẽ để ở đây. Phúc ơi, Dạ, cái hộp này ngày trước cô còn ở trong quân ngũ, cô dùng để đựng lương khô đấy. dạ vâng ạ. Bên trong này đựng được rất là nhiều lương khô. Dạ, Con lên đây nhá. dạ vâng. Cái này con sẽ để ở đây. Được, để đấy Phúc luôn. Dạ. Cô ơi, cái này để đâu ạ? Để cô xếp lên cao nhé. Dạ, Để bên này vừa hơn này. dạ vâng. Mình sẽ xếp ở đây Phúc ạ. Dạ. Cái này thì con sẽ để Cái này để đây rồi. đây. Đúng không? Để đây. Cái này để đây. Cái này để kia mới được Phúc ạ. Đây. Để ở đây Phúc ạ. Dạ, Cô bê cái bình này ra đấy. dạ vâng. Để đây được nhỉ? Đây. Thế là xong rồi đấy Phúc ạ. Dạ, Nhìn gọn gàng hơn nhiều rồi Phúc nhỉ? dạ, Đây hai cô cháu mình ngồi đây nghỉ một lát đã. dạ vâng. Vậy là xong rồi đấy Phúc ạ. Dạ, Bây giờ cũng muộn rồi, hai cô cháu mình nấu ăn tối xong ngày mai cô sẽ đóng bàn học cho Phúc nhá. dạ vâng ạ. Phúc có thích không? Con có ạ, con đi lắng cô Dương đi ạ. Vậy mình ăn tối xong mình đi ngủ rồi mai dậy hai cô cháu mình sẽ cùng nhau đóng bàn học nhé. Dạ vâng.
Về liệu Rồi rồi rồi. Cô giữ cái này cho cô nhé, để cô chuẩn bị đinh đóng á. Dạ. Cô giữ cái này giúp cô nào. Dạ. Cô đặt cái bàn lên nhé. Đấy, giữ cái này giúp cô nhé. Vâng. Bên này, để cô, để cô. Để cô. Cô giữ bên đấy giúp cô nhé, để cô lấy đinh cô đóng nhá. Để cháu giúp cô ạ. Giúp cô nhé. Dạ. Cô đóng thêm mấy cái đinh nữa cho chắc. Dạ. Xoay bên này sang để cô Dạ. cô đóng bên này nhé. Cô giữ cho cô nhé. Dạ. Cô Thương Vi ơi, vậy là bàn của con sắp xong rồi. Để cô đóng dưới này nữa cho chắc nhé không nhá. Dạ. Để cô đóng thêm cái này. Để cô giữ giúp cô nhá. Dạ. Dạ. Để cô đóng nhá. Vâng. Để cô dựng lên nắm cho dễ nhá Phúc. Dạ. Để cô dựng lên nắm dễ. Để cháu giữ cho cô. Giữ cho cô nhá. Dạ.
ngồi thử xem nào. Khoanh tay lên bàn xem nào. Đúng rồi. Cô Dương Phi ơi, cháu thích lắng nghe. Thế giờ cô mang vào nhà rồi cô sẽ dạy Phúc học nhá. Dạ, Cô cháu mình mang vào nhà này. vâng, Phúc đi vào đi để cô bê bàn vào cho. dạ. Mình sẽ để bàn ở đây nhá. Dạ. Đây Phúc ngồi đây để chuẩn bị học nhé. Cô sẽ đi lấy một cái đinh về đóng để treo bảng chữ cái lên cho Phúc. Dạ Cô treo vâng. bảng chữ cái lên đây cho Phúc nhé. Dạ. Để Phúc ngồi đây. Đây còn quyển vở nữa này Phúc này. Dạ. Cô đóng đinh để cô treo bảng chữ cái lên nhá. Dạ vâng. Treo tầm này rất là vừa đẹp. Phúc ơi, cô treo tầm này được chưa Phúc? Được rồi ạ. Như này là vừa tầm rồi đấy nhỉ, có bị cao quá không? Không ạ. Thế cô đóng đinh cô treo ở đây cho Phúc nhé. Dạ. Phúc đưa giúp cô cái búa nào. Vâng. Cô để tạm đây đã nhá. Dạ. Được rồi đấy Phúc ạ. Dạ. Để cô treo lên nhé. Dạ. Được rồi đấy Phúc ạ. Dạ. Rồi cô sẽ dạy Phúc học nhé. Dạ. Để quyển sách này lên đây cho gọn này. Đây là chữ A này. Dạ. Chữ A có con gà này. Á. Á. Chữ Á này Phúc này. Dạ. Chữ Á có dấu này Phúc này. Có hình cặp sách nữa này. Đọc đi Phúc, đọc chữ Á. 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 Đọc lại cho cô nào. Á. Đúng rồi. Đây là chữ ớ. Ở. Chữ ớ có dấu mũ này. Chữ ớ. Ở. Ớ. Ở. Ớ có hình con gì đây? Con chim bồ câu. Đúng rồi, hình ở chữ ớ có hình con chim bồ câu. Chữ bờ. Chữ bờ. Chữ bờ. Chữ bờ. Đọc lại cho cô nào. Chữ bờ. Có hình quả gì đây? Quả bóng. Đúng rồi. Đây là chữ cờ. Chữ cờ. Đọc cho cô nào. Chữ cờ. Phúc ơi, con gì đây? Con cá. Đúng rồi, Phúc giỏi lắm. Thế Phúc còn nhớ chữ này là chữ gì không? Chữ bờ. Đúng rồi. Phúc ơi, Phúc còn nhớ đây là chữ gì không? Cô Dương Phi ơi, cháu quên mất rồi. Đây là chữ ớ. Chữ ở. Đúng rồi, đây là chữ ớ Phúc ạ. Dạ. Chữ ớ có hình con chim bồ câu. Dạ. Đây là chữ G. Phúc đọc cho cô nào. Chữ G. Đọc lại. Chữ G. Chữ G có hình con. Gấu. Đúng rồi, chữ H có hình con gấu. Đây là chữ H. Chữ hờ. Chữ hờ. Đúng rồi, chữ H có hình bông hoa hồng. Chữ hờ có hình bông hoa hồng. Đúng rồi. Đây là chữ Y. Chữ y. Đây là chữ Y ngắn đấy Phúc ạ. Chữ Dạ. Y ngắn này, chữ Y ngắn có một dấu ở bên trên này. Y ngắn, chữ Y. Y. Chữ Y có hình. Con chim. Đúng rồi, thì bây giờ Phúc đọc lại từ đầu cho cô nhé. Hôm nay mình sẽ học đến chữ Y thôi. Dạ. Phúc ơi, Phúc đọc cho cô chữ này nào. Chữ A. Đúng rồi, chữ này. Chữ Á. Chữ này nào. Chữ. Chữ gì đây Phúc? Chữ ố. Đúng rồi, cô cứ tưởng là Phúc quên rồi đấy. Chữ này nào. Chữ bờ. Đúng rồi. Tiếp chữ này nào. Chữ cờ. Đúng rồi. Thế bây giờ cô sẽ chỉ lẫn lộn nhá, xem Phúc có nhớ không nhá. Dạ. Đây là chữ. Chữ E. Sai rồi, đây là chữ G. Chữ G có hình con gấu. Chữ G
G có hình con cỡ. Đúng rồi, thì bây giờ cô đưa cây cho Phúc tự chỉ rồi tự đọc nhá. Dạ. Thì Phúc chỉ đi. Đây là chữ Á. Đúng rồi. Đây là chữ E. Đúng rồi. À. Cô Thiên Vi ơi, con quên chữ bên này rồi. Chữ đấy là chữ E Phúc ạ. Dạ. E. E. Rồi Phúc đọc tiếp đi con. Chữ E. Chữ E. Đúng rồi. Chữ G. Chữ chữ Y. Rồi mình sẽ đọc lại từ đầu nhá. Dạ. Cô nào? A. Á. Ố. Đúng rồi, Phúc giỏi lắm. Cô bảo này, Dạ. hôm nay cô sẽ dạy Phúc chữ cái, xong là hôm sau cô sẽ dạy Phúc viết chữ nhá. Dạ. Hôm sau mình sẽ lấy vở và mình sẽ bắt đầu viết từng chữ một. Dạ. Phúc có thích không? Có ạ. Ở đây khi nào mà hết mùa hè mà các bạn đi học thì cô cũng sẽ cho Phúc đi học. Dạ. Phúc có thích đi học không con? Có ạ. Rồi, thế thì hết mùa hè này cô sẽ cho Phúc đi học nhé. Dạ. Rồi bây giờ Phúc học tiếp đi. Vâng. Bờ. Cờ. Giờ. Đờ. E. E. Đúng rồi. Cờ. Phúc ơi, cô bảo này, khi nào mà cô đi làm hay là Phúc quên ý thì Phúc mở lên đây nhá. Vâng. Phúc sẽ mở chỗ này lên. Bé ơi, chào bé, Đấy, hãy thử nhấn nút nhé. khi nào Phúc muốn đọc chữ này thì Phúc ấn vào đây. Dạ. Phúc nhớ không? Dạ. Đây, ví dụ như chữ này thì Phúc sẽ ấn vào đây. Đấy, Phúc ấn vào ở đấy để học nhá. Vâng. Ấn thử xem nào. Ba. Vui không? Có ạ. Ở đấy, thế Phúc ấn thử tiếp đi, đưa cây cho cô nào. Vâng. Đây, đây, đây. Bờ. Đúng rồi. A. Á. Ớ. Bờ. Cơ. Bé còn đọc không? Còn. Đơ. A. Á. Ớ. Chữ này mình quên rồi. Cờ. Giờ. E. Đờ. G. E. Hờ.